Xin chào các bạn. Trong video này tôi sẽ giới thiệu đến các bạn một trong những nội dung quan trọng nhất của xác suất và thống kê. Đó là định lý Bayes. Định lý này là trọng tâm của những khám phá khoa học và là công cụ cốt lõi trong khoa học máy tính và AI. Nó cũng được sử dụng nhiều trong y học và là công cụ để dự đoán biến động giá cả và phân tích rủi ro trong thị trường tài chính. Và hơn thế nữa, ngoài việc giúp cho các bạn hiểu được ý nghĩa của từng phần trong công thức để có thể thay số, giải quyết các bài tập, tôi cũng sẽ đề cập đến bối cảnh, lịch sử ra đời của định lý và những câu chuyện thú vị xung quanh nó. Nhưng trước khi nói về định lý Bayes, chúng ta hãy dành một ít thời gian để tìm hiểu về công thức xác suất đầy đủ ở phần đầu của video. Mời các bạn cùng theo dõi. Số khán giả đến xem buổi biểu diễn ca nhạc ngoài trời phụ thuộc vào thời tiết. Giả sử nếu trời không mưa thì xác suất để bán hết vé là 90%. Nếu trời mưa, xác suất để bán hết vé giảm xuống còn 35%. Dự báo thời tiết cho thấy khả năng có mưa vào buổi biểu diễn là 40%. Nhà tổ chức sự kiện muốn biết khả năng để bán hết vé là bao nhiêu. Nếu ta đặt A là biến cố trời mưa thì A ngang, tức là biến cố đối của A, sẽ là trời không mưa. Gọi B là biến cố bán hết vé. Bây giờ ta viết lại các giả thuyết ban đầu một cách gọn hơn. Vì A và A ngang là hai biến cố xung khắc nên A giao B và A ngang giao với B cũng là hai biến cố xung khắc. Do vậy, xác suất của B sẽ bằng tổng xác suất của hai biến cố này. Sử dụng công thức nhân xác suất sẽ đưa ta đến một kết quả mới. Tại đây, mọi thành phần trong công thức đều đã được cho trong giả thuyết của đề bài ngoại trừ P của A ngang. Lập luận để tìm ra được giá trị này là tương đối dễ dàng. Vì xác suất để có mưa là 40% nên xác suất để không có mưa sẽ là 60%. Bây giờ chúng ta cắm những giá trị còn lại vào công thức và tính toán, vấn đề sẽ được giải quyết. Bây giờ câu hỏi được đặt ra đó là ta có thể áp dụng cách làm vừa rồi cho hai biến cố bất kỳ được hay không? Trước khi đưa ra câu trả lời, ta hãy cùng xem xét một số trường hợp có thể xảy ra giữa hai biến cố bất kỳ A1 và A2 xảy ra trong cùng một phép thử. Nếu A1 và A2 không lấp đầy hết không gian mẫu, hay nói một cách chính xác hơn, nếu A1 hợp với A2 khác omega, khi đó nếu ta sử dụng công thức sau, có một phần trong biến cố B bị bỏ qua. Trường hợp còn lại, nếu A1 và A2 giao với nhau khác rỗng, khi đó nếu chúng ta sử dụng công thức sau, có một phần trong biến cố B đã được tính hai lần. Do vậy, ta có thể áp dụng công thức sau cho hai biến cố bất kỳ xảy ra trong cùng một phép thử, miễn là chúng thỏa mãn hai điều kiện: hợp với nhau bằng omega và giao với nhau bằng rỗng. Một hệ điều kiện khá gọn gàng và đầy đủ: giao có, hợp có, giao với nhau bằng rỗng, hợp với nhau bằng omega. Các biến cố A1 và A2 thỏa mãn hai điều kiện như vậy còn được gọi là một hệ biến cố đầy đủ. Chữ đầy đủ ở đây hiểu theo nghĩa là chúng hợp lại vừa bằng không gian mẫu, không thừa cũng không thiếu. Từ đây, sử dụng công thức nhân xác suất, ta thu được công thức sau đây gọi là công thức xác suất đầy đủ, hoặc còn được gọi với một cái tên khác là công thức xác suất toàn phần. Và dĩ nhiên là ta cũng có thể khái quát công thức này cho một hệ gồm nhiều biến cố đầy đủ.
Công thức này là tiền đề để Thomas Bayer đưa ra một định lý mang tính cách mạng và có tầm ảnh hưởng rất lớn trong xác suất và thống kê. Chúng ta sẽ mở đầu việc tìm hiểu định lý bằng một câu chuyện giả định nhưng cũng rất thường gặp trong thực tế như sau. Một buổi sáng bạn thức dậy và cảm thấy hơi buồn nôn. Bạn cũng không có triệu chứng cụ thể. Vì vậy, bạn đến gặp bác sĩ. Cô ấy không biết gì về bạn và cũng không biết chuyện gì xảy ra. Vì vậy, cô ấy đề nghị tiến hành một loạt các xét nghiệm và sau một tuần trôi qua, kết quả trả về cho thấy bạn dương tính với một căn bệnh X khó chịu và rất hiếm gặp. Nó chỉ chiếm khoảng 0,1% dân số. Dĩ nhiên là bạn sẽ rất lo lắng và không muốn điều này xảy ra. Vì vậy, bạn hỏi bác sĩ về khả năng thực sự bạn mắc bệnh là bao nhiêu. Và cuối cùng, bạn nhận được câu trả lời từ bác sĩ rằng 99% số người xét nghiệm đều cho ra kết quả chính xác. Trên thực tế, khi được hỏi rằng khả năng mắc bệnh của bạn là bao nhiêu, nhiều người sẽ cho rằng con số đó là 99%, vì đó là độ chính xác của bài kiểm tra. Nhưng thực tế điều đó không hề đúng. Bạn cần định lý Bayer để có được một cách nhìn nhận và quan điểm khác. Định lý Bayer sẽ cho bạn biết xác suất của một giả thuyết nào đó nói rằng bạn thực sự mắc bệnh là đúng trong một sự kiện, rằng bạn đã xét nghiệm dương tính với căn bệnh này. Để tính toán điều này, bạn cần lấy xác suất trước đó của giả thuyết là đúng, nghĩa là khả năng bạn nghĩ rằng xác suất mình bị mắc bệnh này trước khi nhận được kết quả xét nghiệm, và nhân nó với xác suất của sự kiện đưa ra giả thiết là đúng, nghĩa là xác suất mà bạn sẽ có xét nghiệm dương tính nếu bạn mắc bệnh, và sau đó chia cho tổng xác suất xảy ra sự kiện. Đó là kết quả xét nghiệm dương tính. Thuật ngữ này là sự kết hợp giữa khả năng bạn xét nghiệm dương tính chính xác cộng với khả năng bạn không mắc bệnh và bị xác định sai. Trong công thức này, xác suất để bạn mắc bệnh trước khi nhận được kết quả xét nghiệm chính là tần suất mắc bệnh trong dân số, tức là 0,1%. Và nếu bạn cắm những con số còn lại vào công thức và tính toán, bạn sẽ thấy rằng mình có 9% khả năng thực sự mắc bệnh sau khi xét nghiệm dương tính. Nếu bạn nghĩ về con số này thì đây là mức khá thấp. Về bản chất, nó không phải là một cái gì đó tự mâu thuẫn. Mọi người chỉ cảm thấy có chút gì đó phản trực giác khi một xét nghiệm có độ chính xác cao lại mang cho chúng ta giá trị tiên đoán thấp như vậy. Trên thực tế, ta có thể gọi đây là một nghịch lý xét nghiệm y khoa, khi nó đề cập đến những sự thật được chứng minh là đúng nhưng vẫn có cảm giác là sai khi diễn đạt theo một cách nhất định. Trước khi làm rõ hơn vấn đề, tôi muốn các bạn hãy nhìn lại những con số như thế này một lần nữa. Nó là cơ sở để đưa ra giá trị tiên đoán cuối cùng. Giả sử có 1.000 người trải qua một cuộc xét nghiệm nhất định. Và 0,1%, tức là một người trong số họ bị mắc bệnh. Tuy nhiên, việc xét nghiệm sẽ cho kết quả chính xác là 99% những người mắc bệnh. Vì vậy sẽ có 1%, tức là 10 người nào đó sẽ bị xác định sai là mắc bệnh. Vì vậy, nếu bạn là một trong số những người có kết quả xét nghiệm dương tính và mọi người chỉ được chọn ngẫu nhiên, thì bạn thực sự là thành viên của một nhóm gồm 11 người, trong đó chỉ có một người mắc bệnh. Vì vậy, khả năng bạn thực sự mắc bệnh này sẽ là 1/11, tức là khoảng 9%. Khi Bayer lần đầu tiên đưa ra định lý này, ông thực sự không nghĩ rằng nó mang tính cách mạng. Ông ấy thậm chí còn không nghĩ rằng nó đáng được xuất bản. Ông ấy đã không gửi nó cho Hiệp hội Hoàng gia, nơi mà ông ấy là thành viên. Và trên thực tế, nó được phát hiện trên các giấy tờ của ông sau khi ông qua đời vào năm 1761.
Sau đó những người thân của Bayer đã nhờ một người bạn của ông tên là Richard Fry tìm hiểu kỹ các tài liệu của ông và xem liệu có thứ gì đáng giá xuất bản trong đó không. Và đó là nơi mà Fry đã khám phá ra cái mà ngày nay chúng ta gọi là nguồn gốc của định lý Bayer. Ban đầu Bayer xem xét một thí nghiệm tưởng tượng. Trong đó ông ấy ngồi quay lưng với một chiếc bàn bằng phẳng và yêu cầu trợ lý ném một quả bóng lên bàn. Bây giờ quả bóng này có thể tiếp đất hoặc kết thúc ở bất kỳ đâu trên bàn. Bayer muốn tìm hiểu xem nó ở đâu nên đã yêu cầu trợ lý của mình ném một quả bóng khác và nói cho ông ấy biết nếu nó rơi sang bên trái, bên phải hoặc ở phía trước hoặc phía sau quả bóng đầu tiên. Bayer ghi lại điều đó và yêu cầu trợ lý ném nhiều quả bóng hơn nữa. Sau đó điều mà ông nhận ra là thông qua cách này, ông có thể cập nhật ý tưởng của mình về vị trí của quả bóng đầu tiên. Tất nhiên là Bayer không bao giờ hoàn toàn chắc chắn, nhưng với mỗi bằng chứng mới, ông ấy sẽ ngày càng chính xác hơn. Đó là cách mà Bayer nhìn thế giới. Trên thực tế, có nhiều điều mà ta không thể biết nó một cách hoàn hảo và chính xác. Và tất cả những gì mà chúng ta có thể hy vọng làm là cập nhật hiểu biết của mình khi ngày càng có nhiều bằng chứng. Khi Richard Fry giới thiệu định lý Bayer, ông đã so sánh với một người đàn ông bước ra khỏi hang động. Có lẽ ông đã sống cả đời trong đó và lần đầu tiên khi nhìn thấy mặt trời mọc, ông tự nghĩ đây có phải là sự kiện chỉ xảy ra một lần hay là một điều kỳ quặc. Và rồi mỗi ngày sau đó, khi mặt trời mọc trở lại, ông ấy đã tự tin hơn và cho rằng đó là cách mà thế giới vận hành. Vì vậy, định lý Bayer thực sự không phải là một công thức được thiết kế để sử dụng một lần. Nó được thiết kế để sử dụng nhiều lần, mỗi lần thu được một bằng chứng mới và cập nhật xác suất của bạn. Nếu chúng ta quay lại ví dụ khi bạn có kết quả xét nghiệm là dương tính với một căn bệnh, điều gì sẽ xảy ra khi bạn đến gặp một bác sĩ khác, lấy ý kiến thứ hai và thực hiện lại các xét nghiệm đó một lần nữa bởi một phòng thí nghiệm khác, chỉ để chắc chắn rằng những cuộc kiểm tra đó là độc lập và giả sử cuộc kiểm tra đó cũng có kết quả là dương tính. Bây giờ, để tính xác suất mà bạn thực sự mắc bệnh là bao nhiêu, bạn có thể sử dụng lại công thức Bayer một lần nữa. Ngoại trừ lần này, đối với xác suất trước đó là bạn mắc bệnh, bạn phải cập nhật lại bằng chứng mới, tức là xác suất đã tính ra trước đó là 9%. Nếu tính toán những con số đó lại một lần nữa, xác suất mới dựa trên 2 lần kiểm tra dương tính sẽ là 91%. Điều cuối cùng tôi muốn chia sẻ trong định lý Bayer đó là hành động của chúng ta đóng vai trò quyết định kết quả và xác định sự việc thực sự như thế nào. Nếu chúng ta nội tâm hóa một điều gì đó là đúng, và có thể chúng ta chắc chắn 100% rằng nó là đúng, vì vậy chúng ta không làm gì để thay đổi nó, vẫn tiếp tục làm những điều tương tự, thì chúng ta tiếp tục nhận được những kết quả tương tự. Vì vậy, tôi nghĩ việc hiểu rõ định lý Bayer cũng ngụ ý rằng thử nghiệm là điều cần thiết. Hãy thay đổi nếu bạn muốn có điều gì đó khác đi.